Chúng ta bắt đầu tin tức kinh tế của Chao. Chính phủ Trung Quốc đã công bố một kế hoạch hành động đặc biệt nhằm thúc đẩy tiêu dùng, gồm 30 hạng mục, để kích thích nhu cầu nội địa. Chính sách này bao gồm việc tăng lương tối thiểu và hỗ trợ thay thế các hàng tiêu dùng chủ chốt như ô tô, thiết bị gia dụng và điện thoại di động, nhằm đạt được sự tăng trưởng ổn định của thị trường nội địa và kích thích tiêu dùng. Ở mục thứ hai, đang được triển khai chiến lược bơm vốn từ các quỹ trung và dài hạn như Quỹ Bảo hiểm Thương mại, Quỹ An sinh xã hội quốc gia, Quỹ lương hưu cơ bản và Quỹ lương hưu doanh nghiệp vào thị trường chứng khoán nhằm ổn định và kích thích thị trường. Điều này được kỳ vọng sẽ nâng cao tính ổn định của thị trường thông qua việc đa dạng hóa các nguồn thu nhập từ tài sản. Chính phủ Trung Quốc dự kiến triển khai ngân sách kích thích kinh tế trị giá 4,83 nghìn tỷ nhân dân tệ, khoảng 970.000 tỷ won, trong năm nay. Mục tiêu thâm hụt tài khóa đã được nâng lên 4% của GDP, mức cao nhất trong 30 năm, và các chỉ số kinh tế ban đầu cho thấy tín hiệu tích cực, với doanh số bán lẻ tăng 4,0% và sản xuất công nghiệp tăng 5,9% so với cùng kỳ năm ngoái. Gần đây, khi sự xuất hiện của startup AI DeepSeek góp phần vào sự phục hồi của thị trường chứng khoán, Go Thêm, một nhân vật từng dẫn dắt nền kinh tế Trung Quốc khi đề xuất luật cấm DeepSeek tại Mỹ, đã mua cổ phiếu của Alibaba. Ngoài ra, việc nghị sĩ Brent Yang cũng mua cổ phiếu của Alibaba cho thấy tâm lý đầu tư vào thị trường chứng khoán Trung Quốc đang được cải thiện mặc dù có xung đột Mỹ-Trung. Hiện tượng này cho thấy sự thay đổi trong xu hướng đầu tư toàn cầu. Vốn đầu tư nước ngoài đạt 11,2 tỷ đô la vào tháng trước, và chỉ số chuẩn cổ phiếu MSCI Trung Quốc đã tăng hơn 40% trong một năm. Chỉ số Hang Seng và H của Hồng Kông đã tăng hơn 20% trong năm nay, và cổ phiếu của Alibaba đã tăng vọt 64%, góp phần đáng kể vào sức mạnh chung của thị trường. Ma Dung, người sáng lập Alibaba, đã thông báo sau cuộc gặp với Chủ tịch Xi Jinping vào tháng trước rằng ông dự định đầu tư 380 tỷ nhân dân tệ, khoảng 74,9 nghìn tỷ won, trong vòng 3 năm tới vào các lĩnh vực điện toán đám mây và trí tuệ nhân tạo. Đây được coi là khoản đầu tư AI lớn nhất của một công ty tư nhân Trung Quốc, vượt qua tổng số tiền mà Alibaba đã đầu tư trong những lĩnh vực này trong thập kỷ qua. Alibaba đã tạo được lợi thế cạnh tranh so với các đối thủ như DeepSeek và được chọn làm đối tác AI của iPhone China cho Apple. Bloomberg News đánh giá rằng sự hợp tác này đánh dấu một bước ngoặt cho ngành công nghiệp AI Trung Quốc khi vượt qua sự suy giảm tiêu dùng sau đại dịch và các biện pháp trấn áp các tập đoàn công nghệ lớn. Trong lĩnh vực chứng khoán, mảng điện toán đám mây của Alibaba được đánh giá tích cực. Nhà nghiên cứu Lee Yong-ryong của Korea Investment và Security cho biết doanh thu của mảng cloud của Alibaba đã tăng 13% từ tháng 10 đến tháng 12 năm ngoái và dự kiến sẽ tăng 19% từ tháng 1 đến tháng 3 năm nay. Đồng thời, do nhu cầu về dịch vụ suy luận AI tăng mạnh, dự kiến chi tiêu vốn, CAPEX, trong 3 năm tới sẽ vượt qua tổng chi tiêu của 10 năm qua.